Máy cắt thành công, xin kính chào các bác. Thì hôm nay em sẽ chia sẻ về cái chủ đề gọi là lưỡi cắt trên máy cắt gạch bàn đấy, gọi là máy cắt gạch khô các bác. Thì thực chất đấy, thì muốn sử dụng được một cái máy nó trôi chảy á, cần có cái 3 yếu tố chính. Yếu tố thứ nhất là máy móc là phải có các cái linh kiện thiết bị bảo trì để thay thế. Đó, nó là vấn đề thứ nhất. Và vấn đề thứ hai á, đó là vấn đề lưỡi cắt là phải đúng lưỡi, đúng loại, đúng chất lượng. Đó, mà cái thứ ba á, nó là gạch mình cắt á, cái loại gạch mình cắt là loại gạch nào thì mình sử dụng đúng cái lưỡi của nó, thì cái gọi là cái độ tối ưu hóa về cái sản lượng cắt á, thì nó sẽ được tốt hơn đấy. Còn vấn đề thứ tư á, nó là kỹ thuật cắt và các cái bài cắt trên từng cái nền gạch khác nhau. Đó, thì hôm nay là sẽ chia sẻ cho các bác bốn cái chủ đề chính. Thì thực chất những cái hàng mà em bán ở đây á, thì khi em bán ra xong á, những cái khách hàng mà mua hàng của em á, thì em sẽ chăm sóc về kỹ thuật, chủ yếu là về kỹ thuật cắt. Còn các cái lưỡi như máy là bên em lo hết rồi, toàn bộ là kỹ thuật cắt, làm sao cho các bác làm công trình á thì nó trôi việc đấy. Nói chung là ok, giải quyết được việc làm sao mà trong thời gian ngắn nhất, đạt cái hiệu quả cao nhất trong cái công việc đó. Rồi giảm cái chi phí, thời gian thi công, rồi giá thành, rồi rất là nhiều mặt đó. Thì nếu mà các bác mà chọn đúng một cái máy á, thì các bác xài rất là bền đấy. Thì cái vấn đề này là bên em đã chọn cho các bác rồi, bên em sẽ hỗ trợ tận tình tư vấn và các cái giải pháp. Còn khi các bác nào mà làm công trình á, đụng cái hàng nào mà nó căng quá, gọi là không cắt được hay vì vấn đề gì đó, thì các bác thì liên hệ trực tiếp với em sẽ hỗ trợ cho các bác xử lý những cái loại đấy làm sao để mình trôi được việc đó, thật nhanh đó. Chứ mà cầm ba cái máy cắt tay mà cắt, thứ nhất là nó bụi, thứ hai là tiền lưỡi nó nhiều, mà thứ ba độ hàng ra nó không có được đẹp, thứ tư nó về thời gian đó, thời gian mình làm việc á, nhiều khi những cái máy cắt đấy nó còn làm bụi, nó ảnh hưởng đến nhiều người xung quanh đấy chứ, rất là mệt. Em là cũng thuộc cái dạng như là đi làm công trình đấy, ốp lát dán, nên em bị nhiều, em cũng khiếp lắm, hít bụi khiếp lắm đó. Thì hôm nay là em sẽ chia sẻ cho các bác 4 chủ đề chính nó như vậy. Thì mọi thắc mắc, tư vấn, cần hỗ trợ, cần giải đáp thì các bác liên hệ tới máy cắt gạch thành công qua số điện thoại là 0947 77 6889. Máy cắt gạch thành công xin kính chào các bạn.